Trong những ngày cuối giữa tháng 6 của năm 2025, chúng ta đã phải nín thở chứng kiến cuộc đối đầu ở Trung Đông bị đẩy đến một ngưỡng cửa nguy hiểm chưa từng có. Đó chính là Iran-Israel sau hàng chục năm đối đầu cho im lặng, nay đã chính thức bước ra khỏi bóng tối với các cuộc oanh tạc hàng loạt đến từ hai phía. Vậy điều gì họ lại phát động ngòi nổ cho bước ngoặt định mệnh này? Và liệu đây có phải là một phát súng lớn gây nên Thế chiến thứ ba, dấu chấm hết cho cả Trung Đông và cả nhân loại? Và khi kết thúc cuộc xung đột này, ai sẽ được lợi, ai sẽ bất lợi? Chúng ta sẽ bắt đầu video này ngay bây giờ để thỏa mãn những khúc mắc này nhé. Trước khi đi vào chi tiết, chúng ta cần hiểu về bản chất của hai nhà nước Iran và Israel thì mới hiểu được cái sự sâu xa trong xung đột của họ. Điểm chung của hai quốc gia này là lấy trọng tâm tôn giáo làm nền tảng chính trị và pháp lý trong việc điều hành thể chế. Như Israel sẽ lấy Do Thái làm quốc giáo và Iran sẽ lấy Hồi giáo làm quốc giáo. Và thực ra thì trong quá khứ ai cũng biết rằng người Hồi giáo với người Do Thái thì lúc nào mà chả va chạm. Nên có thể hiểu tại sao Iran và Israel đối chọi nhau như vậy. Ok, well. Nếu mà giải thích như vậy á thì đã không có video này rồi. Giải thích quá đơn giản đúng không? Tất nhiên là nó sẽ rất là phức tạp ở nhiều khía cạnh nữa, liên quan đến địa chính trị, quyền ảnh hưởng và sự cạnh tranh của các bên trong khu vực. Tuy vậy thì có một thực tế thì Iran họ không phải là một quốc gia Hồi giáo Ả Rập. Họ là người Ba Tư ở vùng Trung Á, theo hệ nhánh Shia. Và hệ nhánh này á, thì nó lại vô cùng mâu thuẫn với hệ nhánh Sunni của người Ả Rập. Do đó thì xét về vai trò của Iran tại Trung Đông thì bản thân người Iran thì họ cũng xung đột lợi ích với người Ả Rập nữa, chứ không phải chỉ riêng mỗi người Israel. Cho nên thì trong quá khứ thì thời vua Sa của Iran á, thì Iran và Israel không phải như bây giờ đâu. Họ thậm chí còn là những đồng minh với nhau nữa, luôn có những tình cảm nồng nàn và luôn chia sẻ tình báo lẫn nhau trong các cuộc xung đột với người Ả Rập. Thì phải cho đến khi có sự xuất hiện của một vị lãnh tụ thuộc cuộc cách mạng Hồi giáo Iran, đó là ông Khomeini, thì ông ấy là một đối thủ chính trị của vua Sa và từng bị vua Sa truy nã rất gắt gao, đến mức ông ấy phải bỏ nước để mà xin tị nạn chính trị ở Pháp. Thì khi cuộc cách mạng Hồi giáo Iran thành công thì ông ấy quay về và nhậm chức lãnh tụ Hồi giáo thôi. Thì các bạn biết rồi mà, những cái vị lãnh tụ mà khi ông ấy phát biểu thì ông ấy thường phát biểu đầu tiên là cái gì? Đó chính là lên án những quốc gia đã từng hỗ trợ cho chế độ cũ. Thì trong đó có cả Israel thôi. Và ông ta đã mắng Israel như một con quỷ Satan và cần phải bị hủy diệt. Nhưng mà không phải chỉ riêng Israel không thích sự hiện diện của nhà nước cách mạng Hồi giáo non trẻ này. Thì kế bên Iran là Iraq, nơi đang được cai trị bởi một kẻ độc tài tên là Saddam Hussein. Ông ta thì dường như không hài lòng chức vụ lãnh tụ Hồi giáo của Khomeini. Với Iraq thì việc một nhà nước Hồi giáo nhánh Shia phát triển sẽ đe dọa đến vị thế của người Sunni tại Trung Đông. Và điều này đã châm ngòi cho cuộc chiến tranh Iran-Iraq kéo dài 8 năm, năm 1980-1988. Cuộc chiến này đã làm cho Iran bị đình trệ và suy thoái trầm trọng. Ngay cả việc bị Iraq nắn gân bên cạnh không thể suy xuyển nổi như thế, thì khiến cho họ muốn hủy diệt Israel đã phải khựng lại suốt một thời gian dài, và nó đã bị chìm sâu trong bóng tối. Việc khao khát mong mỏi trả thù Israel của Iran giờ chỉ là những tin phát sóng mỗi sáng sau các buổi cầu nguyện mà thôi. Dường như thì những ai trong chúng ta sống trong những năm đầu của thế kỷ 21 khi chứng kiến quá nhiều vụ khủng bố trên thế giới thì chúng ta đã quên mất một điều. Đó là Iran và Israel đang có một mối thâm thù, chẳng qua nó chưa bùng phát mà thôi. Như đã đề cập, ông Khomeini luôn xem các quốc gia đối tác với vua Sa là kẻ thù. Nên không làm lạ trong các quốc gia đó có Israel. Tuy nhiên, ngay cả khi ông Khomeini còn ở Iran trước khi xin tị nạn chính trị ở Pháp, thì ông ta vốn đã phản đối việc vua Sa hợp tác với Israel rồi, xem đó là sự phản nghịch đối với Hồi giáo và độc lập quốc gia. Lý do gì mà ông Khomeini ông lại có một suy nghĩ như vậy? Ta sẽ dựa trên hai giải thích sau. Đầu tiên phải là giải thích tôn giáo. Vì sao phải ưu tiên cách giải thích này? Chúng ta phải hiểu một điều. Dù ông Khomeini ông có bị thế giới phương Tây miêu tả một cái hình ảnh gì đó rất là ghê rợn, nhưng mà ông ấy vẫn là một nhà truyền đạo. Mà việc ông ấy trung thành với luân lý của Kinh Koran cũng nên phải xem xét. Thì trong Kinh Koran nó cũng có dạy rằng người Hồi giáo phải dùng đến vũ trang bạo lực khi họ buộc phải rời khỏi nhà cửa.
thì có một câu nói mang tính biểu tượng trong kinh Koran thì về mặt này như sau: quyền được cầm vũ khí được ban cho những người bị tấn công vì họ bị áp bức. Allah thật sự có quyền ban cho họ chiến thắng. Những người bị đuổi ra khỏi nhà một cách bất công chỉ vì họ nói Chúa của chúng tôi là Allah. Thì chúng ta phải hiểu, trong những năm thập niên 50-60, hàng triệu người Palestine đã bị mất nhà cửa, phải tị nạn lưu vong khắp thế giới. Họ còn bị chính quyền Israel từ chối quyền trở về quê hương của họ. Thì là một người thực hành luân lý Hồi giáo nồng nhiệt, thì cái tình trạng này đã tạo ra những cái tình cảm cực đoan tiêu cực với Khomeini về Israel. Tiếp theo là sự chiếm đóng Jerusalem của Israel. Bất kỳ với những tín đồ Hồi giáo, không riêng Khomeini, Jerusalem được coi là vùng đất thánh của mỗi tôn giáo Abraham, Thiên Chúa giáo, Do Thái giáo và Hồi giáo. Nhưng đối với người Hồi giáo, Jerusalem và đặc biệt là nhà thờ Hồi giáo Al-Aqsa tại Jerusalem mang một ý nghĩa vô cùng quan trọng. Người Hồi giáo rất coi trọng nhà thờ Al-Aqsa vì truyền thống Hồi giáo, hướng cầu nguyện của người Hồi giáo là hướng về nhà thờ Hồi giáo Al-Aqsa. Nhưng nếu chỉ tập trung vào giải thích tôn giáo thì nó sẽ không bao quát hoàn toàn cái cục diện của vấn đề Iran và Israel đang đối mặt hiện nay. Cho nên chúng ta sẽ tới cái giải thích thứ hai. Vốn dĩ cái lập trường thù địch của giới lãnh đạo Iran đối với Israel là muốn thu hút sự ủng hộ trong nước giữa những người bảo thủ tôn giáo nói riêng và thế giới Hồi giáo nói chung. Thì cái sự ủng hộ của quần chúng trong nước đối với lập trường này thì sẽ bảo vệ được cái hệ thống chính trị Iran. Và cái sự ủng hộ của thế giới Hồi giáo thì sẽ trao cho họ địa vị là một cường quốc Hồi giáo trong khu vực. Nhưng mà ngay từ đầu ông Khomeini, ông cũng đâu phải chỉ có thù địch mỗi Israel đâu các bạn. Ông thù địch cả các nước nào đã có ủng hộ Sa trong quá khứ. Thì trong đó cũng có một số ít là có những nước Ả Rập. Thì những cái nước Ả Rập ngày xưa khi mà chiến tranh dai dẳng với người Israel không thành công, họ buộc phải bình thường hóa quan hệ với Israel, thì họ cũng bình thường hóa quan hệ với vua Sa. Đấy, vô tình chung họ lại bị vô tầm ngắm của lãnh tụ Hồi giáo Iran ông Khomeini. Cho nên bây giờ họ có không thích Israel đi chăng nữa là vì Israel đàn áp người Palestine, mà người Palestine cũng là cộng đồng Hồi giáo Ả Rập với họ. Đó, cho nên họ cũng ghét Israel lắm chứ. Nhưng đồng thời họ cũng ghét Iran. Đấy, cho nên vô tình chung nha, Israel lại trở thành một cái chân trụ chống ở Trung Đông đang đối phó với Iran. Thì bây giờ họ đó tuy ghét Israel đúng không, nhưng mà họ cũng phải nhân nhượng với Israel. Chứ giờ mà Israel mà bị sụp đổ là coi như là Iran là bá chủ nguyên một vùng rồi. Những người Ả Rập sẽ không thể nào mà ngăn cản được cái làn sóng cách mạng Hồi giáo của người Iran được. Thực ra là những cái năm cuối của thế kỷ 20 thì Iran họ cũng có tài trợ tiền cho những cái nhóm quân sự chống Israel như là Hezbollah này, như là PLO của Palestine hoặc là Hamas của Palestine. Nhưng mà về sau thì PLO họ lại đang tìm cách hòa bình lại với Israel, và sau đó họ lại còn công khai ủng hộ cho Saddam Hussein. Cho nên Iran kiểu họ cũng chán, cho nên họ cũng rút dần các nguồn tài trợ cho PLO. Nhưng mà sau đó họ lại tập trung cho Hezbollah. Nhưng mà nói chung thì chuyện gì đến thì cũng đến thôi. Thì vào năm 2003 thì thế giới đã chứng kiến một sự việc phải gọi là gây chấn động luôn á. Let me now turn to those deadly weapons programs and describe why they are real and present dangers to the region and to the world. This is evidence, not conjecture. This is true. This is all well documented. Less than a teaspoon of dry anthrax, a little bit about this amount. This is just about the amount of a teaspoon. This is just about the amount of a teaspoon. Oh, 不，个灵记。 An inferno. ITV News cameras recorded the barrage from hotel balconies. Thì nghi ngờ Saddam Hussein có liên hệ với tổ chức Al-Qaeda và chùm trong tổ chức đó là Osama Bin Laden thì Mỹ ngay lập tức là tuyên bố chiến tranh với lại Iraq để nhằm loại trừ Saddam Hussein và để cho ông ta không thể nào mà tiếp tục tài trợ cho nhóm Al-Qaeda khủng bố nước Mỹ. Thì nói chung thì với sức mạnh của quân đội Mỹ thì Iraq kìa bay màu thôi. Saddam Hussein cũng thế. Do đây không phải là một video nói về cuộc chiến tranh Iraq với Mỹ, cho nên mình sẽ không nói sâu về cái cuộc chiến này. Thì chỉ nói là Saddam Hussein là sau khi bay màu cái người vui hơn cả Mỹ lúc này chính là Iran.
Cũng nhờ Iraq sụp đổ cho nên là Iran gần như mở toang được cánh cửa của mình tới thế giới Ả Rập. Cho nên là với Iran á, miễn ai chống Israel thì người đó cho dù có là Sunni hay Shia gì hết á, họ đều là tài trợ đó. Cho nên hiển nhiên là những cái tổ chức kháng chiến cực đoan của Palestine, ví dụ như Hamas đó, họ là người Sunni đúng không? Họ vẫn nhận được tài trợ của Iran. Có một điều rất là hài hước á, là cái chính quyền mới của Iraq á, thì số đông các thành viên chính phủ á, đều là người Shia cả. Họ là tiền thân của các nhóm cách mạng chống Saddam Hussein được Mỹ hậu thuẫn. Nhưng mà họ lại có tình cảm với chính quyền Iran. Cái này chuyện hiển nhiên thôi, người đồng giáo với nhau thì lại không yêu thương nhau đúng không? Cho nên họ cũng không ngần ngại cho Iran mượn đường để tuồn lậu vũ khí và nhu yếu phẩm cho Hezbollah lẫn Hamas. Và Iran á, thì ngoài Iraq ra họ còn dùng tuyến đường của Armenia, của Syria đó, hay là vùng biển Địa Trung Hải đó, hoặc là vùng Sudan ở châu Phi. Nói chung là rất nhiều tuyến đường để có thể viện trợ được cho các nhóm khủng bố chống lại Israel. Vì bây giờ họ đâu có bị ai ngăn cản đâu đó. Cái người ngăn cản cuối cùng của thế giới là Saddam Hussein, ông ta bị Mỹ cho bay màu đâu nữa đó. Điều này khiến cho Israel vô cùng vất vả trong việc ngăn chặn các nguồn cung cấp này. Dĩ nhiên thì Israel không có chuyện mà nằm không đó chờ chết. Họ cũng chủ động không kích vào Syria lẫn Iraq vào những năm 2008, 2009. Nhưng nói gì thì nói, thì đây là những hành động gọi là xâm phạm vào lãnh thổ quốc gia, thì Israel cũng bị cộng đồng quốc tế lên án liên tục. Đây cũng là cái bất lợi khi mà song song đó Israel cũng bị cáo buộc những cái vi phạm nhân quyền trong cuộc chiến tranh tại Gaza cùng năm. Và nếu chỉ nói Israel chỉ dừng ở mỗi không kích thì đó là sự sai lầm đấy. Israel còn làm nhiều hành động hơn nữa, từ trong mặt trận tình báo nè, ám sát nè, bắt cóc nè, bắt giữ tàu bè trái phép nè, nó lan rộng ra khắp thế giới luôn. Thì từ những năm 2010 tới 2015 thì đã có hàng trăm các vụ ám sát, đánh bom, khủng bố, bắt cóc, phá hoại đến từ các cơ quan tình báo của Israel và Iran ở khắp mọi nơi như là Hungary, Thái Lan, Mã Lai, Ấn Độ, vân vân và vân vân, diễn ra rầm rộ và rất nhiều người đã thiệt mạng sau đó. Tuy vậy phía Iran thì họ cũng thất thế, là vì nhiều cái tổ chức tình báo của họ đó đã ngay lập tức bị Israel phát hiện và ngăn chặn. Nhiều điệp viên của Iran lẫn Hezbollah thì đã bị giam giữ trong các nhà tù trên khắp thế giới. Cho đến năm 2017-2018, Iran dùng danh nghĩa là tiêu diệt tổ chức ISIS. Nhiều cố vấn Iran tiến vào lãnh thổ Iraq lẫn Syria một cách công khai hơn. Họ hy vọng có thể tăng cường được năng lực hậu cần và triển khai lực lượng trong khu vực. Tehran cũng đặt mục tiêu là có thể mở đường từ thủ đô Iran đến Damascus và bờ biển Địa Trung Hải. Thiên tài tạo ra sách lược này của Iran là một vị tướng tên Qasem Soleimani. Ông ta đã cho thành lập lực lượng Quds với các nhân sự là những người vùng biên giới, có vốn hiểu biết về Iraq, giúp ông ta vạch ra được nhiều tuyến đường vận chuyển kết nối Iraq và Syria. Thì tướng Qasem Soleimani và Hezbollah tại Lebanon vừa đánh ISIS, vừa xây từng tiền trạm để có thể dễ dàng gặp nhau. Từ đó Qasem Soleimani đã mở được rất nhiều tuyến đường cho quân Iran trung chuyển vũ khí vào Syria để viện trợ cho Hezbollah và Hamas. Qasem Soleimani với những thành công ban đầu thậm chí còn có thể đảm bảo rằng sẽ có một kịch bản tồi tệ nhất đối với tương lai của Israel. Sự tự tin của Qasem Soleimani không phải là vô lý, vì ông đã thành công tạo được một trục kháng cự liền kề trải dài từ Iran và Iraq qua Syria đến biên giới Lebanon và Israel. Tiếc là vào năm 2020, Qasem Soleimani đã bị Mỹ không kích ám sát. Và khi ông này mất thì các tuyến đường mà ông này đã dày công xây dựng cũng coi như bị chững lại và suy yếu đi. Thì việc Soleimani bị ám sát đã khiến cho Iran vô cùng tức giận, và họ đã tiến hành đáp trả bằng cách phóng tên lửa đạn đạo vào hai căn cứ của Mỹ tại Iraq, nhưng không có một báo cáo thiệt hại nào về người. Ngược lại, riêng phía Iran có một quả tên lửa đã nhắm nhầm vào một cái máy bay của hãng Ukraine International Airlines trong một chuyến bay 752, khiến 176 người thiệt mạng, trong đó có 82 người Iran. Thì ban đầu Iran thì họ cũng phủ nhận cái vụ việc này, nhưng mà sau họ cũng phải thừa nhận coi đây là một cái tai nạn ngoài ý muốn. Thì lãnh tụ tối cao Iran ông Ali Khamenei thì ông trong cái bài giảng thứ 6 đầu tiên của mình đó, sau 8 năm rồi là ông có giảng viết gì hết á, thì gọi cái vụ việc này là một cái tai nạn vô cùng là cay đắng. Cái vụ việc này á, cũng khiến cho công chúng Iran họ tức giận vô cùng luôn á, họ phải ra đường họ biểu tình luôn. Cho nên là cái uy tín của chính phủ Iran lúc này là bị rơi xuống điểm âm luôn á. Và cũng xui rủi làm sao thì cũng tại Iran thì lại có thêm một cái cuộc biểu tình về cái cô Mahsa Amini,
là một loạt những cuộc biểu tình và bất ổn dân sự chống lại chính phủ Iran lớn nhất trong năm 2022, bắt đầu vào ngày 16 tháng 9 năm 2022 ở Tehran. Thì cái cô gái tên Mahsa Amini gì đó, là cô ấy là bị cảnh sát đạo đức Iran bắt giữ vì mặc cái hijab, cái thanh đội đầu nó không có phù hợp. Cụ thể là cô này cổ đeo gọi là quá nửa đầu thì cổ bị cảnh sát dẫn về phường rồi bị đánh đập nặng nề, dẫn đến là cái cô này cũng thiệt mạng. Đó, thì các cuộc biểu tình bắt đầu vài tiếng sau cái chết của Amini ở Tehran. Có lính gì? Và sau đó là nhanh chóng lan sang các thành phố khác. Đầu tiên là ở tỉnh Kurdistan, là cái quê nhà của Amini thì nhà chức trách Iran buộc phải tạm ngưng internet trên toàn quốc luôn. Thì theo một số thông tin là chưa có được kiểm chứng thì các cuộc biểu tình này là bị Iran đàn áp vô cùng thảm khốc luôn. Có ít nhất là có 378 người thiệt mạng. Thì sau cái sự kiện này là nhiều phụ nữ Iran là tuyên bố là không đeo hijab luôn. Gọi là họ quay livestream, họ cạo đầu luôn họ cạo đầu, họ quyết tâm họ không đeo hijab luôn. Thì cái việc này là để phản đối cái việc mà cái kiểm soát phụ nữ của Iran nó đang bị ngặt nghèo quá, nó đang bị khắc nghiệt quá. Nó như một cái gáo nước lạnh ta vào các hoạt động chính phủ của Iran, nhất là những cái luật về thần quyền. Đó. Thì đó cũng là nguyên nhân thì cái năm 2022, 2024 là Iran phải tập trung giải quyết những cái vấn đề xã hội trong nước của họ, buộc họ phải giảm bớt các hoạt động hỗ trợ cho các nhóm thánh chiến. Thì để trả lời câu hỏi này thì chúng ta phải quay lại vào năm 2023. Thì vào cái ngày lễ Simchat Torah của người Do Thái vào cái tháng 10 năm 2023 thì Hamas đã tiến hành chiến dịch gọi là Al-Aqsa Plus. Thì họ bắn từ 3.000 đến 5.000 quả rocket từ dãy Gaza vào Israel trong vòng 20 phút, khiến cho 5 thường dân Israel thiệt mạng. Đồng thời khoảng 3.000 chiến binh Hamas đã xâm nhập vào Israel từ Gaza bằng xe tải, xe máy, xe ủi, tàu cao tốc, dù lượn. Nói chung là họ chiếm được các trạm kiểm soát ở Kerem Shalom và Iraq. Thì những cái kẻ cực đoan từ phía Hamas này, họ đã tiến hành bắt cóc thường dân và thảm sát họ tại nhà riêng. Sau đó còn đốt nhà của họ nữa. Thì trong cùng thời gian này đó, quân Hamas cũng tiến hành tấn công vào một cái lễ hội âm nhạc Nova tại Rem. Thì lực lượng này nã súng tàn sát vào những người cố chạy trốn và ẩn náu. Và thậm chí hành quyết những người đã khóm mình xin đầu hàng luôn. Ít nhất là 325 người Israel đã thiệt mạng trong những cái vụ xả súng của tội vạ này. Nhiều người bị thương và bị bắt làm con tin luôn. Tổng có 251 người bị bắt. Thì các chiến binh Hamas cũng được báo cáo là đã tham gia vào các hành vi cắt xẻo, tra tấn, bạo lực tình dục và hành hung giới tính. Thì cái sự việc này là một cái sự việc gọi là lần đầu tiên Hamas có thể xâm nhập vào được biên giới Israel và tấn công được Israel mà Israel không hề hay biết gì luôn Thì ngày 7 tháng 10 năm 2023 là cái ông thủ tướng Israel là ông Netanyahu là ông rất là tức giận với cái sự việc này, cho nên ông ta tuyên bố là sẽ biến mọi nơi của Hamas, là họ tổ chức ở đâu, họ ẩn náu ở đâu là sẽ là thành những nơi binh địa. Đó, ông ta còn nói thẳng Gaza là một cái thành phố quỷ dữ. Thì qua đêm là nội các an ninh của Israel là cũng bỏ phiếu hành động là phải thực hiện phá hủy năng lực quân sự và chính phủ của Hamas. Đồng thời Israel cũng cắt luồng điện tại Gaza. Thì vào ngày 9 hoặc là ngày 10 tháng 10 năm 2023 thì Hamas cũng có đề nghị là họ sẽ thả tất cả các con tin dân sự Israel đang bị giam giữ ở Gaza nếu mà Israel hủy bỏ kế hoạch xâm lược giải Gaza. Nhưng mà kiểu chính phủ Israel là say no luôn. Đó. Cho nên là không quân Israel là liên tục ném bom vào Gaza. Những cái cuộc không kích được báo cáo là đã giết trung bình 350 người Palestine mỗi ngày trong 20 ngày đầu tiên. Đó, cho nên là đã có tới hơn 7.000 người tử vong. Vào ngày 13 tháng 10 năm 2023 là Israel cũng ra lệnh cho tất cả thường dân ở thành phố Gaza phải di tản đến những nơi mà Israel đã chỉ định trong vòng 24 tiếng. Thì sau cái cuộc chiến này là Hamas là gần như bị tê liệt luôn mà, do Israel là bao vây luôn, gọi là bỏ đói nguyên cả cái vùng Gaza luôn để cho Hamas gọi là chết dần chết mòn luôn mà. Tất nhiên là việc này cũng khiến cho Israel bị cộng đồng quốc tế phản đối, nhưng mà họ kiểu gọi là họ không ke nữa rồi. Đấy. Tuy là Hamas đã suy yếu nhưng mà người Israel thì họ cũng nhận ra rằng đó là họ không thể nằm cứ tiếp tục đánh Hamas trong cái tình trạng như thế này được. Cho nên là Israel đã bắt đầu là tiến hành đẩy chiến tranh vào ngay Iran luôn, nơi đang là nhà tài trợ chính cho Hamas. Thì ông Netanyahu ông cũng tuyên bố là khởi động chiến dịch gọi là Rising Lion.
với cái cớ là ngăn chặn Iran phát triển vũ khí hạt nhân. Thì cái vấn đề vũ khí hạt nhân của Iran đó, nó là cái vấn đề mấy chục năm nay của cả cái thế giới này rồi. Cho nên là Israel nó cũng lợi dụng cái lý do này để nhắm vào các cơ sở làm giàu uranium. Bản thân ông Netanyahu cũng mô tả những cái nỗ lực phát triển hạt nhân của Iran là cái mối nguy hiểm rõ ràng và hiện hữu đối với sự tồn vong của Israel, và cho biết là chiến dịch sẽ tiếp tục trong nhiều ngày tùy theo nhu cầu của Israel mà thôi. Thì vào sáng sớm ngày 13 tháng 6 năm 2025 thì quân đội Israel cũng đã tấn công vào hàng chục cơ sở hạt nhân, căn cứ quân sự và cơ sở hạ tầng của Iran cùng các chỉ huy quân sự chủ chốt. Nhờ yếu tố bất ngờ cho nên là Israel đã loại trừ được nhiều chỉ huy quân sự cấp cao và các chuyên gia hạt nhân của Iran trong những ngày giao tranh đầu tiên. Thì phần lớn những người này bị hạ sát khi đang ngủ trong nhà riêng hoặc là khi đang họp. Trong khi đó Mossad cũng đã phá hoại được các hệ thống phòng không và các cơ sở hạ tầng tên lửa của Iran. Truyền thông Israel thì cũng nói là cái lực lượng của Tel Aviv là đã sử dụng các UAV thông minh, các tên lửa và các vũ khí bí mật của Israel được tuồn vào trong Iran luôn để tấn công. Đó, một cái quan chức của Israel cho biết là Mossad đã buôn lậu vũ khí của chính họ đó vào trong lãnh thổ Iran luôn, và thiết lập một cái căn cứ máy bay bên ngoài Tehran luôn. Đó, được sử dụng để vô hiệu hóa hệ thống phòng không, đảm bảo ưu thế trên không cho máy bay Israel. Thì sau cái cuộc tấn công phủ đầu Israel thì các nhà lãnh đạo Iran cũng đáp trả lại. Thì ngay sau đó là Iran cũng đã phóng tên lửa và máy bay không người lái vào các căn cứ quân sự của Israel trong một cái chiến dịch gọi là True Dormitory. Đó, ít nhất là 63 người Israel đã bị thương. Thì đỉnh điểm là ngày 22 tháng 6 là Mỹ cho ném bom vào một cái bunker được cho là cái cơ sở làm giàu uranium để làm vũ khí hạt nhân của Iran. Sau cái cuộc ném bom đó thì Iran và Israel đã phải tiến hành đối thoại. Đó, thì tính đến trưa 24 tháng 6 là cái thời điểm đó là ông Donald Trump cũng tuyên bố là Iran và Israel là đã xác nhận là cái lệnh ngưng bắn có hiệu lực. Thì về con người thì có một cái số liệu cập nhật ngày 24 tháng 6 là cho thấy là Iran đã bị thiệt hại là 500 người, 3.000 người bị thương. Ngược lại Israel cũng ghi nhận là bên họ có 28 người đã thiệt mạng, hàng trăm người bị thương. Về thiệt hại quân sự và hạ tầng các quan trọng khác thì tính đến ngày 24 tháng 6 thì Israel cũng tuyên bố là phá hủy được rất nhiều sân bay và 80 máy bay quân sự của Iran. Nhưng thông tin trên thì Tehran không có phản hồi. Thì sau cuộc giao tranh vào tháng 6 năm 2025 thì chúng ta đều thấy là cả Iran và Israel đều có những cái thiệt hại không nhỏ về nhân mạng lẫn cơ sở vật chất. Nhưng rõ ràng thì chúng ta thấy lợi thế trong cuộc xung đột này là thuộc về Israel. Các cuộc tấn công của người Israel vô cùng chính xác và hiệu quả hơn rất là nhiều so với Iran. Đó, cho nên chúng ta thấy Iran quả thực là thiệt hại rất nặng nề nếu đem ra so sánh với Israel. Thì ở đây chúng ta sẽ phân tích vào các yếu tố như sau. Thì yếu tố đầu tiên chúng ta cần phân tích đó là cách hoạt động của các cơ quan phản gián. Thì cơ quan phản gián của Iran họ thực sự hoạt động rất tồi tệ. Thực ra cái này cũng không có gì khó hiểu, là vì các cơ quan phản gián của Iran vốn sinh ra là để duy trì vị thế thống trị của chính quyền cách mạng Hồi giáo Iran và trấn áp các lực lượng phản cách mạng trong và ngoài nước. Họ không có một cơ quan chuyên trách xử lý mọi hoạt động của Israel. Nhưng không phải họ có tuyên bố muốn loại trừ Israel sao? Họ không chuẩn bị gì cho việc đó sao? Có, nhưng mà thực ra họ cũng không cụ thể. Cũng như từng đề cập ở đầu video, vấn đề Iran là thù rất nhiều nước, chứ không có riêng Israel. Nhiều khi có thể nói những cái tuyên bố này không khác gì những cái lời tuyên truyền cả, vì họ muốn tìm kiếm một kẻ thù chung cho Iran nhằm thống nhất cái lòng trung thành trong xã hội Iran, kiểu như là hướng dư luận ra bên ngoài đó các bạn. Thì cái vấn đề này sẽ giúp có cái sự đồng cảm trong công chúng và làm họ quên đi những cái bất công trong xã hội. Khi mà người giàu thì càng ngày càng hưởng thụ và sung sướng, còn người nghèo thì phải chạy cơm từng bữa, bị hạch sách bởi chính quyền, bị bủa vây bởi những giáo điều tôn giáo khắc nghiệt. Và vì do thiếu tính mục tiêu như vậy, các cơ quan phản gián Iran phải chạy hết công suất để theo đuổi nhiều mục tiêu cùng lúc, khiến họ bị quá tải khi xử lý. Ngoài ra còn một điều phải nói nữa, đó là họ không có sự chủ động trong công tác phản gián, bởi một lẽ nữa là họ quá phụ thuộc vào các nhóm thánh chiến mà họ ủy nhiệm. Hầu như họ không can thiệp và kiểm soát các nhóm này, khiến các nhóm này luôn có hành động tự phát, không báo cáo và bất tuân các dư ý chí đến từ Iran. Điều này đẩy Iran vào những tình thế vô cùng khó xử và nguy hiểm. Tiếp nữa đó là Iran cũng thiếu vắng công tác bảo mật. Công tác bảo mật là phòng thủ cuối cùng cho công tác phản gián, nhưng các cơ quan tình báo Iran lại thiếu biện pháp bảo vệ cho các bộ phận và nhân sự chủ chốt. Điều này trở thành một mắt xích yếu dễ bị các hoạt động tình báo của Israel phá vỡ. Ở đây ta thấy rõ nhất là các công tác tuyên truyền của Iran luôn là mối nguy hại cho vấn đề bảo mật Iran.
Rồi tuyên truyền họ không ngừng khoe khoang những cơ sở nhà máy căn cứ lẫn các nhân vật quan trọng. Cảm giác họ chắc đang nghĩ rằng đài truyền hình Iran chắc chỉ có mỗi người Iran xem hay sao ấy, chứ thế giới không xem. Cho nên mọi cái sự tiết lộ đó khiến cho đối thủ có thể nắm bắt được mọi thông tin mà không cần phải sử dụng quá nhiều năng lực tình báo. Còn xét về nội tình chính trị thì Iran là một quốc gia có 2 hệ thống chính trị, thần quyền và dân cử. Lãnh tụ tối cao là người đứng đầu về chế độ thần quyền, trong khi tổng thống là người đứng đầu về chế độ dân cử. Xét trên giấy tờ thì tổng thống Iran được người dân bầu chọn, có quyền lực chỉ huy tất cả. Nhưng trên thực tế thì lãnh tụ tối cao mới là người có quyền lực cao nhất. Ông ta nắm giữ quân đội và tài chính, có quyền bãi nhiệm tại tổng thống. Tuy tổng thống Iran có thể ra lệnh cho các hội đồng và cơ quan làm theo ý mình, nhưng cũng phải có sự phê chuẩn của lãnh tụ tối cao thì mới được duyệt. Có thể xem tổng thống giống như là một ông quản gia cho lãnh tụ tối cao vậy. Nhưng thực ra đôi khi vị lãnh tụ cũng thấy quyền lực mình cao quá, căn bản là do dân tình người ta biểu tình dữ quá, thì ông ấy sẽ chia sẻ quyền lực cho nhiều bên để cân bằng trong quyền lực chính trị. Nhưng có thể thấy sự chia sẻ này nó cũng không có rõ ràng, và các mối quan hệ chồng chéo giữa các cơ quan cũng thế. Nó là không tạo ra một cái sự phối hợp cùng nhau trong công tác quản lý đất nước, khiến cho hoạt động thiếu ăn ý và tạo ra rất nhiều sai lầm trong việc đối phó với Israel. Do Iran là một nhà nước thành quyền cho nên họ có một cái giai cấp, đó chính là giới giáo sĩ và tăng lữ. Thì ở đây chúng ta sẽ nói tới là các hội đồng chuyên gia Iran là cơ quan quyền lực bầu ra lãnh tụ tối cao. Hội đồng này bao gồm 86 luật gia Hồi giáo hoặc là các giáo sĩ cấp cao có quyền bầu chọn, giám sát và bãi nhiệm lãnh tụ tối cao, đồng thời đóng vai trò then chốt trong đời sống chính trị trong nước của Iran. Thì theo hệ thống này thì giới giáo sĩ cấp cao của Iran do có nhiều đặc quyền như vậy cho nên giới giáo sĩ cao cấp của Iran họ cũng có những nhóm lợi ích đằng sau họ thông qua một cái mạng lưới quan hệ gia tộc chính trị, và họ chính là vùng cấm. Nhưng mà trong chiến tranh ai cũng có thể là kẻ phản bội. Thì bạn có thử tưởng tượng đi, nếu bạn thừa biết có một cái vị giáo sĩ nọ là một kẻ điệp viên Hamas do Israel cài vào, nhưng vì cái đẳng cấp giáo sĩ bạn không thể làm gì ông ta được, thì bạn nên làm gì? Thì bỏ mặt thôi, chứ còn hơn đào sâu vô rồi để cho mình dính rắc rối. Ít ra việc để Israel tắc quai tắc quái có thể không ảnh hưởng gì mình và gia đình, nhưng nếu đụng vào một vị giáo sĩ đức cao vọng trọng, cả nhà bạn chết. Và hài hước nữa, đó là trong cái bầu không khí tôn giáo mạnh mẽ đến như vậy các nhà phân tích của các cơ quan an ninh Iran sẽ xuất phát từ ý muốn của Thượng Đế hơn là tập trung phân tích các âm mưu của người Do Thái. Nếu các nhân viên Iran cố gắng áp dụng những cái phân tích khách quan có khả năng sẽ bị buộc tội là Tây hóa, khiến cho các cơ quan của Iran gặp phải tình trạng bị phản bội và bị thâm nhập nghiêm trọng. Mossad luôn lợi dụng điều đó tiến hành chiêu mộ các quan chức của Iran, và nhiều người đã thực sự làm phản vì lý do lợi ích kinh tế hoặc là bất mãn chính trị. Nhiều chuyên viên của Iran thậm chí là đào tẩu sang Israel và cung cấp cho Israel nhiều thông tin quý giá về quy mô và cách thức hoạt động của chính phủ Iran. Vấn đề ngoại giao của Iran cũng cần phải được xem xét nữa. Thì ngay từ vế đầu của video, Iran luôn gây thù chuốc oán với mọi nơi. Xung quanh Iran luôn rất nhiều kẻ thù, và họ không yếu, họ cũng mạnh ngang như Israel vậy. Khác với Israel chỉ đối phó với các kẻ thù lẻ tẻ nhỏ nhặt như là Hamas, Hezbollah, Houthi, mà những cái tổ chức này bản thân họ cũng đâu có đoàn kết đâu. Họ cũng có những xung đột trong cái lợi ích của họ. Trong khi nội phía Tây, Iran đã phải đối đầu với Ả Rập Saudi nè, Bahrain nè, Jordan nè, vân vân. Những nước này họ có thể ghét Israel, nhưng Iran họ còn ghét hơn. Cái xui xẻo của Iran là hầu như các nước Ả Rập đều đã bình thường hóa quan hệ với Israel rồi. Họ không có động lực để đánh Israel, chứ họ cũng khoái hợp tác với Israel. Vì cái căn bản Israel là một đồng minh chủ chốt của Mỹ, chơi với Israel lợi hơn chứ. Trong khi đó họ coi Iran không khác gì cái gai trong mắt của mình vậy. Một cái thằng Ba Tư theo nhánh Shia, đã thế là còn nghèo, bị cấm vận bởi Mỹ nữa. Họ không có điên trọng một cái người như vậy để làm cái trống của họ ở Trung Đông. Nếu bạn đã từng xem phim Sống ở đáy sông theo bạn mấy ông như anh Ý, anh An, anh Nam con của bà Cả với ông Đại họ sẽ chấp nhận cho cái ông Núi một cái người con bị ông Đại hắt hủi và canh cho đi tù là sẽ chỉ huy họ chống lại ông Đại hả? Đâu ra, đúng không? Vùng biên giới phía bắc Iran cũng vậy. Nơi đây tập trung nhiều dân tộc thiểu số và họ có văn hóa và bản sắc dân tộc rất là cao, nên khu vực ở đây thường rất là tự trị. Mà vì họ tự trị cho nên dĩ nhiên là luôn bị Iran đàn áp. Do đó mà mối quan hệ giữa họ và chính phủ Iran luôn căng thẳng.
thì các nhóm dân tộc này nè, họ luôn đi qua lại giữa biên giới Iran và Iraq. Với cái sự thân thuộc về tình hình ở Iran như vậy á, họ luôn được Israel ưu tiên trong việc tuyển mộ trở thành các tình nguyện viên tình báo, giúp cho Israel thu thập được thông tin tại Iran. Còn về Israel thì sao? Thì Israel thì chúng ta cũng không cần phải phân tích dông dài. Bản thân họ đã là một cái chân trụ trống ở cái vùng Trung Đông rồi. Cho nên nói về thực lực quân sự, ngoại giao, chính trị của họ thì nó đều hơn hẳn với Iran. Có thể nói là Iran đang xảy ra điều gì thì Israel gần như họ không có. Israel họ không ngại va chạm với ai, họ sẵn sàng đánh bom bất kỳ quốc gia nào đang có một âm mưu đe dọa đến nền an ninh của họ hoặc là những dân tộc đồng minh với họ. Để làm được điều này, họ có những cơ quan chuyên trách chuyên nghiệp cùng với các nhân sự phân tích rất là thông minh. Họ tuy là một quốc gia thần quyền không khác gì Iran, nhưng họ khác Iran ở chỗ là họ không áp đặt tôn giáo lên quốc gia của họ. Do Thái luôn được Israel coi như là một dân tộc. Đấy, và những người Do Thái khi được sinh ra là họ luôn có một cái vận mệnh được Chúa trao tặng khi mà họ có mặt ở trên trần gian này. Cho nên là họ không có bị trói buộc bởi những cái điều luật hay vấn đề gì cả. Sự phát triển con người của họ vốn là đã nằm trên con đường của Chúa rồi. Do đó mỗi cá nhân của Israel họ có thể phát huy được các tiềm năng mà họ có để phục vụ cho đất nước của họ. Ngoài ra cũng không thể phủ nhận được vai trò của Mỹ, một đồng minh chủ chốt của Israel tại Trung Đông. Nếu không có cái sự gọi là ủng hộ tuyệt đối của Mỹ á, Israel cũng khó lòng mà có thể gọi là đáp trả lại những cái cuộc tấn công của các nhóm thánh chiến do Iran ủy nhiệm. Thì nói chung là sau khi video này được ra mắt thì Iran và Israel thì vẫn tiếp tục cuộc xung đột thôi. Nhưng mà mình mong rằng là qua cái video này á, thì mình đã cho các bạn một cái góc nhìn về cái tình hình chính trị và những cái căng thẳng xung quanh của hai quốc gia này. Thì nếu các bạn có những cái suy nghĩ hay là những cái góc nhìn mới hơn á, thì các bạn có thể bình luận vào trong video này để cho mình biết thêm nhé. Đồng thời á, thì mình cũng mong là nếu các bạn thấy video này hay và hấp dẫn, các bạn có thể cho mình một sub và một like. Xin cảm ơn các bạn. Tạm biệt các bạn tại đây. Ok.